Chỉ trong cuối tuần qua, những cuộc phô trương tiềm lực của quân đội Trung Quốc lại vừa có bước tiến nâng cấp mới, khi gần 200 tướng lĩnh Trung Quốc hội quân tập trận đối phó với Mỹ và NATO. Đây là lần đầu tiên Trung Quốc chiêu mộ số lượng lớn các thủ lĩnh trấn giữ nhiều khu vực để rèn binh bằng chiến lược. Đáng chú ý, Việt Nam vào cuối tuần qua đã cùng lúc đón tiếp hai phái đoàn từ cả Trung Quốc và Nhật Bản. Với cuộc gặp Ngoại trưởng Trung Quốc, Việt Nam Trung Quốc đã nhất trí kiểm soát tốt bất đồng trên Biển Đông. Cụ thể là gì? Trong lúc đó, Việt Nam, Nhật Bản đã ký kết thành công thỏa thuận chuyển giao trang bị công nghệ quốc phòng. Từ đây, quan hệ quốc phòng hai nước đã chứng kiến một bước tiến mới. Một thông tin nổi bật liên quan đến ngày 11 tháng 9 lịch sử tại Mỹ. Nhân ngày này, FBI công bố tài liệu giải mật vụ khủng bố đẫm máu 11 tháng 9. Phía Taliban cũng đã có một hành động gây chú ý trong ngày này. Nhắc đến Taliban, liệu rằng hướng đi của họ có đang làm cả thế giới thất vọng khi Ngoại trưởng Pháp nói Taliban chỉ đang nói dối? Những thông tin nóng khác trên chính trường thế giới. Nga sử dụng robot chiến đấu tập trận với Belarus. Iran chốt hạ vẫn cho phép IAEA truy cập camera tại các địa điểm hạt nhân. Thủ tướng Đức xoa dịu Ba Lan về căng thẳng với EU và dự án Nord Stream 2. Thủ tướng Haiti ký thỏa thuận với phe đối lập sau nhiều tháng bất ổn. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 13 tháng 9 ngày sau đây. Trong những tháng đầu khởi động nhiệm kỳ của mình, Tổng thống Joe Biden đã có những cuộc họp bàn chiến lược năng nổ với các liên minh trên trường quốc tế, từ G7 cho đến NATO, và tất nhiên chủ đề mũi nhọn mà các cường quốc tập trung đối phó chính là Trung Quốc. Trước bối cảnh này, Trung Quốc đã gia tăng các cuộc tập trận quân sự nhằm đối phó với Mỹ và NATO trong suốt nhiều tháng liền. Cuối tuần qua, tờ South China Morning Post cập nhật nguồn tin mới nhất cho biết, lần đầu tiên các tướng lĩnh của lực lượng quân đội giải phóng nhân dân Trung Quốc POA đã tập hợp với số lượng chưa từng thấy trong 3 năm qua để cùng tham gia tập trận. Đây là một phần trong nỗ lực không ngừng của Trung Quốc nhằm nâng cấp khả năng sẵn sàng chiến đấu và hiện đại hóa các lực lượng vũ trang của mình. Theo South China Morning Post, gần 200 chỉ huy quân sự cấp cao từ tất cả các quân khu và các khu vực quan trọng như Tân Cương và Tây Tạng, cũng như các đơn vị đồn trú ở Bắc Kinh, đã tham gia cuộc tập trận lực lượng tổng hợp kéo dài 3 ngày từ hôm thứ Ba tuần trước 7 tháng 9 tại căn cứ Zurihe ở Nội Mông, căn cứ tốt nhất của POA và cũng được biết đến là căn cứ huấn luyện quân sự lớn nhất châu Á. Lần gần nhất mà quân đội Trung Quốc có một cuộc tập hợp các chỉ huy lớn như vậy là trong đợt huấn luyện lực lượng mặt đất 2018 của POA ở Kola thuộc vùng xa xôi phía tây Tân Cương. Cuộc tập trận tuần này bổ sung một phiên họp chuyên sâu nhằm khắc phục những khiếm khuyết bộc lộ trong các cuộc tập trận đối đầu hơn một tháng trước. Trong cuộc tập trận đó, mục tiêu quân xanh đóng vai đối thủ được mô phỏng hệ thống chỉ huy và chiến thuật tương tự như những gì Mỹ và NATO sử dụng, và quân đỏ sẽ là POA. Kịch bản xanh đỏ này được thiết lập vào năm 2012, liên tiếp tiến hành các cuộc tập trận đối đầu thường xuyên ở khắp nơi trên đất nước để giúp các binh sĩ thích nghi nhiều điều kiện chiến đấu. Giám đốc Cục Huấn luyện của Bộ Tham mưu Quân đội Trung Quốc Zhang Fei nói với đài truyền hình CCTV rằng, mục đích cốt lõi của việc tổ chức một trại huấn luyện quy mô lớn như vậy là tập trung vào huấn luyện chiến đấu thực tế, nhằm tiêu chuẩn hóa các phương pháp huấn luyện có hệ thống của thời đại mới. South China Morning Post nhắc lại lời của Chủ tịch Tập Cận Bình về việc Trung Quốc đặt mục tiêu trở thành cường quốc quân sự tầm cỡ thế giới vào năm 2050 bằng cách thúc giục hiện đại hóa nhanh hơn hệ thống huấn luyện quân sự. Ngoài ra, Chủ tịch Trung Quốc cũng đã kêu gọi lập kế hoạch chiến lược tốt hơn và tiên tiến hơn để chuyển đổi hoạt động huấn luyện quân sự và đáp ứng nhu cầu của thực chiến. Theo báo cáo của các phương tiện truyền thông nhà nước, POA đã tổ chức hơn 100 cuộc tập trận xuyên khu vực kể từ năm 2016. Cùng với đó, sự tham gia của các chỉ huy cấp cao trên khắp đất nước cũng nhằm nâng cao khả năng triển khai pháo đài tại chỗ trong các tình huống chiến tranh. Song Zongbin, một cựu huấn luyện viên của POA cho biết, trong khi phương pháp huấn luyện mới có thể cải thiện khả năng chiến đấu tổng thể, nó cũng là một cách tốt để chuyên nghiệp hóa hơn nữa đơn vị xanh, từ đó sẽ giúp cải thiện khả năng chiến đấu của quân đỏ. Đáng chú ý, trong cuối tuần trước, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã có chuyến thăm Việt Nam từ ngày 10 đến 12 tháng 9 và đã có những trao đổi thẳng thắn, cởi mở về việc kiểm soát bất đồng trên Biển Đông. Trong chuyến thăm, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị cùng Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh đồng chủ trì phiên họp lần thứ 13 của Ủy ban Chỉ đạo Hợp tác song phương Việt Nam-Trung Quốc vào chiều ngày 10 tháng 9, cũng như có cuộc hội đàm quan trọng với Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn vào hôm 11 tháng 9. Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Trung Quốc sau cuộc họp cho biết, Ngoại trưởng Trung Quốc đã ra lời kêu gọi cả hai quốc gia nên kiềm chế các hành động đơn phương liên quan đến Biển Đông, có thể làm phức tạp tình hình và tăng cường tranh chấp. Ông Vương nói rằng hai nước nên trân trọng hòa bình và ổn định đã đạt được ở Biển Đông, cũng như cảnh giác chống lại sự can thiệp của nước ngoài.
Về phía Việt Nam, Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn cũng nhấn mạnh cần tôn trọng quyền và lợi ích chính đáng của quốc gia ven biển, phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hiệp Quốc về luật biển năm 1982. Hai bộ trưởng nhất trí tiếp tục tuân thủ nghiêm túc nhận thức chung cấp cao, kiểm soát tốt bất đồng trên biển, cùng nhau duy trì hòa bình, ổn định ở Biển Đông, cùng các nước ASEAN thúc đẩy đàm phán sớm đạt được Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC, hiệu lực, hiệu quả, thực chất, phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hiệp Quốc về luật biển 1982 UNCLOS. Trước đó, Thủ tướng Việt Nam Phạm Bình Minh cũng cho rằng điều quan trọng là hai nước tôn trọng các quyền và lợi ích hợp pháp của nhau, phù hợp với luật pháp quốc tế và UNCLOS. Về vấn đề biên giới lãnh thổ, hai quốc gia đã thẳng thắn đề xuất các biện pháp cụ thể nhằm phối hợp quản lý tốt biên giới trên đất liền, trên cơ sở tuân thủ nghiêm túc các hiệp định và văn kiện pháp lý về biên giới, nhất là duy trì sự phối hợp chặt chẽ giữa các cơ chế của Ủy ban Liên hiệp biên giới trên đất liền và các địa phương hai bên để kịp thời trao đổi xử lý vấn đề nảy sinh. Được biết, chuyến thăm của Ngoại trưởng Trung Quốc tới Việt Nam là một phần trong chuyến công du Đông Nam Á kéo dài một tuần của ông Vương, diễn ra khoảng 2 tuần sau chuyến công du của Phó Tổng thống Hoa Kỳ Kamala Harris tới khu vực này. Trong cuộc gặp với đại sứ Trung Quốc vào hôm 24 tháng 8, chỉ vài giờ trước chuyến thăm của bà Harris đến Việt Nam, Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định Việt Nam không liên minh liên kết với nước này để chống lại nước khác. Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm, ông Vương Nghị thông báo chính phủ Trung Quốc sẽ tặng thêm 3 triệu liều vaccine COVID-19 cho Việt Nam trong năm nay, nâng tổng số vaccine Trung Quốc viện trợ cho nước ta lên 5,7 triệu liều. Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn đã gửi lời cảm ơn về thông báo này của Ngoại trưởng Trung Quốc. Chung với thời gian chuyến thăm của Ngoại trưởng Trung Quốc, Việt Nam cũng đã đón tiếp Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản trong chuyến thăm kéo dài từ ngày 10 đến 12 tháng 9. Vào chiều thứ Bảy 11 tháng 9 tại Hà Nội, Đại tướng Phan Văn Giang, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam đã chủ trì lễ đón ông Kishinobu, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Nhật Bản và đoàn đại biểu quân sự cấp cao nước này trong chuyến thăm chính thức Việt Nam. Được biết, Việt Nam là nước đầu tiên Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Nhật Bản Kishinobu đến thăm sau khi nhậm chức và Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Phan Văn Giang đã đánh giá cao việc này. Sau buổi lễ tiếp đón, hai nước đã bước vào cuộc hội đàm. Trong khuôn khổ nội dung thảo luận, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng hai nước đã có những đánh giá về quan hệ quốc phòng thời gian qua, trao đổi về tình hình thế giới, khu vực cùng quan tâm. Trong đó có tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, an ninh, tự do hàng hải và hàng không trước những diễn biến phức tạp đang diễn ra trong khu vực. Hai bên tái khẳng định sự cần thiết của việc tuân thủ luật pháp quốc tế, bao gồm Công ước Liên Hiệp Quốc về luật biển 1982 UNCLOS và trao đổi về kinh nghiệm công tác phòng chống COVID-19 của quân đội mỗi nước. Điểm nhấn trong phương hướng hợp tác quốc phòng giữa Việt Nam và Nhật Bản chính là thỏa thuận chuyển giao trang bị công nghệ quốc phòng giữa Việt Nam và Nhật Bản mà hai nước đã tiến hành ký kết. Không những vậy, hai bộ trưởng nhất trí thời gian tới sẽ chỉ đạo các cơ quan liên quan của Bộ Quốc phòng hai nước tích cực phối hợp để sớm ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác trong lĩnh vực quân y và an ninh mạng. Trước những bước tiến lớn, Việt Nam và Nhật Bản đã bước vào giai đoạn phát triển mới trên cơ sở quan hệ hợp tác quốc phòng song phương. Từ đây, hai nước sẽ tăng cường trao đổi đoàn cấp cao, tiếp tục duy trì các cơ chế hợp tác song phương như đối thoại chính sách quốc phòng cấp thứ trưởng, tham vấn sĩ quan tham mưu các quân chủng, thúc đẩy hợp tác về đào tạo cán bộ công nghiệp quốc phòng, khắc phục hậu quả chiến tranh, tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hiệp Quốc. Cục điều tra Liên bang Mỹ FBI vừa công bố tài liệu đầu tiên liên quan đến cuộc điều tra vụ 11 tháng 9 theo lệnh hành pháp của Tổng thống Mỹ Joe Biden. Tổ chức này nêu rõ, tài liệu này được phát hành theo lệnh hành pháp được Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden ký ngày 3 tháng 9 2021 về việc xem xét giải mật một số tài liệu liên quan đến vụ tấn công khủng bố ngày 11 tháng 9 2001. Ấn phẩm dường như được biên tập từ hồ sơ của chiến dịch Incore năm 2016, gồm 16 trang, chủ yếu là lời khai của nhân chứng được thu thập từ cuộc phỏng vấn vào tháng 11 năm 2015. Trong đó, các tình tiết nêu rõ Omar al-Bayoumi và Fahad al-Thomari là hai đối tượng đã hậu thuẫn đắc lực cho những kẻ không tặc Nawab al-Hami và Khaled al-Midaha trong vụ 11 tháng 9. Bayoumi được cho là có liên hệ với Osama Basnan, người thân thiết với gia đình Bin Laden. Theo văn bản của FBI, Bayoumi đã hỗ trợ đắc lực về dịch thuật, đi lại, chỗ ở và cả tài chính cho hai tên cướp máy bay. Còn Thomari được xác định từng là nhà ngoại giao tại lãnh sự quán Ả Rập Xê Út. Theo nguồn tin của FBI, người này theo đuổi chủ nghĩa cực đoan và là trung gian dàn xếp các cuộc gặp giữa Bayoumi và hai tên không tặc vụ 11 tháng 9. Mặc dù tài liệu có mô tả các mối liên hệ của những kẻ cướp máy bay ngày 11 tháng 9 với các cộng sự người Ả Rập Xê Út ở Hoa Kỳ, tuy nhiên chưa có nhiều chi tiết cho thấy chính phủ Ả Rập Xê Út đồng lõa trong âm mưu này. Những thông tin vừa được công khai để tiết lộ một số tình tiết liên quan cho thấy quan chức chính phủ Ả Rập Xê Út đã điều phối một mạng lưới hỗ trợ cho những kẻ không tặc vụ 11 tháng 9. Cách thức và phạm vi liên lạc giữa giới chức Ả Rập Xê Út, Al-Qaeda và những kẻ không tặc được tính toán rất cặn kẽ, nguồn tin FBI cho biết.
Từ lâu, các gia đình nạn nhân của vụ tấn công ngày 11 tháng 9 đã buộc chính phủ Mỹ phải giải mật thông tin liên quan đến các mối liên hệ giữa Ả Rập Xê Út với những kẻ khủng bố đã thực hiện vụ tấn công. Bị chỉ mũi dùi, vương quốc này đã bày tỏ ủng hộ việc giải mã các tài liệu liên quan đến các cuộc tấn công ngày 11 tháng 9 để giải oan cho Ả Rập Xê Út khỏi những cáo buộc đồng lõa vô căn cứ. Được biết, vào ngày 11 tháng 9 năm 2001, những kẻ khủng bố từ Al-Qaeda đã cướp 4 máy bay chở khách, đâm 2 trong số chúng vào trung tâm thương mại thế giới ở New York và đâm một chiếc khác vào Lầu Năm Góc. Chiếc máy bay thứ tư đã rơi xuống một cánh đồng ở Pennsylvania. Vụ khủng bố đẫm máu ngày 11 tháng 9 khiến gần 3.000 người thiệt mạng, hơn 300 lính cứu hỏa và cảnh sát đã hy sinh khi giải cứu người mắc kẹt trong tòa tháp đôi WTC. Trong lúc cả nước Mỹ cùng hướng về kỷ niệm 20 năm kể từ ngày 11 tháng 9 2001, Taliban vào hôm thứ Bảy 11 tháng 9 2021 cũng đã có hành động gây chú ý khi giương cao lá cờ của họ trước dinh Tổng thống Afghanistan, đánh dấu sự bắt đầu chính thức của chính quyền mới Taliban. Mặc dù đã từng đưa ra lời hứa sẽ để một số người nước ngoài và người Afghanistan rời đi tự do, cũng như cam kết về một chính phủ bao trùm. Tuy vậy, những hành động thực tế của Taliban đang dần khiến cho cả thế giới thất vọng. Bộ trưởng Ngoại giao Pháp Jean-Yves Le Drian cáo buộc rằng Taliban đang nói dối và Pháp sẽ không có bất kỳ mối quan hệ nào với chính phủ mới thành lập của họ. Pháp từ chối công nhận hoặc có bất kỳ loại quan hệ nào với chính phủ này. Chúng tôi muốn thấy được các hành động thực tiễn từ Taliban. Tình hình hiện tại, Taliban cần phải giải quyết được bài toán kinh tế và quan hệ quốc tế. Giải quyết như thế nào thì đó là tùy thuộc vào họ. Trước đó, Paris đã sơ tán khoảng 3.000 người và cũng đã tổ chức các cuộc đàm phán với Taliban để có thể thực hiện những chuyến bay đó. Tuy vậy, hiện tại, ông Le Drian cho biết vẫn còn một số công dân Pháp và vài trăm người Afghanistan có quan hệ với Pháp chưa rời Afghanistan. Đây cũng là chủ đề mà Bộ trưởng Ngoại giao Pháp sẽ tiếp tục bàn luận trong cuộc đàm phán tại thủ đô Doha của Qatar vào ngày 12 tháng 9. Hôm 11 tháng 9, Bộ Quốc phòng Nga cho biết nước này đã đưa robot chiến đấu và phương tiện chiến thuật mới vào cuộc tập trận quân sự lớn với đồng minh Belarus Zaybat 2021. Được biết, cuộc tập trận sẽ kéo dài đến ngày 16 tháng 6 ở sườn phía Tây của Nga và Belarus, bao gồm các địa điểm gần với biên giới của Liên minh châu Âu. Động thái này đã khiến Ukraine và một số nước NATO vô cùng quan ngại. Bộ Quốc phòng Nga cho biết các binh sĩ đã sử dụng robot chiến đấu Platform M được điều khiển từ xa và trang bị súng phóng lựu cũng như súng máy cho ngày thứ hai trong giai đoạn chính của cuộc tập trận. Truyền thông Nga bình luận đây là lần đầu tiên Moscow trình làng các công nghệ này. Ngoài ra, Nga còn phô diễn các phương tiện chiến thuật Samad-2 mới. Tổng thống Nga Vladimir Putin phủ nhận việc tập trận để chống lại các thế lực nước ngoài. Ông cho rằng đây chỉ là phản ứng hợp lý trong bối cảnh NATO gia tăng hoạt động gần biên giới của Nga và các đồng minh. Các nước láng giềng như Ukraine và các thành viên NATO là Ba Lan và Litva cho rằng các cuộc tập trận rầm rộ gần khu vực biên giới như vậy là vô cùng nhạy cảm, chẳng khác nào một hành động khiêu khích. Hôm 10 tháng 9, ông Martin Hiram, chỉ huy lực lượng phòng vệ Estonia đã cảnh báo, chúng tôi luôn chuẩn bị tâm lý cho một cuộc tấn công quân sự của Nga vào Estonia. Điều này thực sự có thể xảy ra trong những năm tới. Có thể Nga không có ý định chiếm đóng Estonia, nhưng họ thích tạo ra bất ổn để tăng sức ảnh hưởng, ông nói. Được biết, các cuộc diễn tập giữa Nga và Belarus được tổ chức 4 năm một lần, nhưng cuộc diễn tập năm nay được coi là một tín hiệu đặc biệt để Moscow thể hiện sự ủng hộ với Minsk và Tổng thống Alexander Lukashenko, người đã bị phương Tây tẩy chay vì thẳng tay đàn áp những người bất đồng chính kiến. Nga luôn coi Belarus là vùng đệm quan trọng về mặt chiến lược ở phía Tây. Nước này đã nâng đỡ ông Lukashenko lên nắm quyền bằng các khoản cho vay và hậu thuẫn chính trị. Ở một diễn biến khác, kênh truyền hình nhà nước Iran cho biết trên Twitter vào thứ Bảy ngày 11 tháng 9 rằng Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA sẽ không có quyền truy cập vào dữ liệu camera giám sát tại các địa điểm hạt nhân của Iran. Thậm chí khẳng định Iran sẽ không xem xét lại quyết định của mình về các hạn chế tiếp cận của IAEA. Trái ngược với những phát ngôn có thể khiến mối bất hòa giữa Iran và quốc tế gia tăng như trên, người đứng đầu Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Iran lại vừa chốt hạ Iran sẽ cho phép Cơ quan Giám sát Hạt nhân của Liên Hợp Quốc sử dụng các camera giám sát tại các địa điểm hạt nhân của Iran sau cuộc hội đàm hôm Chủ nhật ngày 12 tháng 9 với người đứng đầu IAEA, Rafael Grossi. Cụ thể, Mohammad Eslami, người đứng đầu Tổ chức Năng lượng Nguyên tử Iran, AEOI cho biết, chúng tôi đã đồng ý để đội kỹ thuật đến Iran để thay thế thẻ nhớ của camera giám sát. Các thanh tra của IAEA được phép bảo dưỡng các thiết bị đã được xác định và thay thế phương tiện lưu trữ của chúng bằng các phần mềm chung của IAEA và AEOI tại Cộng hòa Hồi giáo Iran.
Theo Reuters, các cuộc hội đàm với Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế Grossi của Iran là nhằm xoa dịu mối quan hệ bất ổn giữa Tehran và phương Tây, khi nước này có nguy cơ leo thang và phá hỏng các cuộc đàm phán về việc khôi phục thỏa thuận hạt nhân Iran. Trước đó, IAEA đã thông báo cho các quốc gia thành viên trong tuần này rằng không tìm được tiến triển nào liên quan đến hai vấn đề chính từ Iran. Thứ nhất là giải thích dấu vết uranium được tìm thấy tại một số địa điểm cũ hoặc địa điểm không được khai báo. Thứ hai là quyền tiếp cận khẩn cấp thiết bị giám sát để IAEA có thể tiếp tục theo dõi các phần mềm trong chương trình hạt nhân của Iran. Trước khi kết thúc nhiệm kỳ của mình, Thủ tướng Đức Angela Merkel đã có chuyến thăm chia tay Ba Lan. Trong đó, bà đã thể hiện sự hòa nhã, xoa dịu Ba Lan trong bối cảnh nước này đang xung đột với Liên minh châu Âu EU về cải cách tư pháp. Bên cạnh đó, bà cũng cố gắng trấn an nỗi lo ngại của Warsaw về đường ống dẫn khí Nord Stream 2. Được biết, vấn đề về đường ống dẫn khí từ Nga đã làm suy yếu mối quan hệ giữa Đức với các quốc gia Trung và Đông Âu, trong số đó có các thành viên EU. Các quốc gia phản đối vì cho rằng dự án là một cái bẫy địa chính trị và sẽ khiến liên minh phụ thuộc vào nguồn khí đốt của Nga. Tập đoàn năng lượng khổng lồ Gazprom của Nga, GAZP-MM, hôm 10 tháng 9 vừa qua đã công bố hoàn thành việc xây dựng đường ống dẫn khí ở biển Baltic. Điều này giúp Moscow nâng cao khả năng xuất khẩu khí đốt và cắt giảm hàng tỷ đô la phí vận chuyển cho kẻ thù chính trị Ukraine. Được biết, thỏa thuận vận chuyển khí đốt kéo dài 5 năm của Nga với Ukraine sẽ hết hạn sau năm 2024. Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nói rằng Ukraine phải thể hiện thiện chí nếu muốn tiếp tục ký kết. Trong cuộc họp báo chung với Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki, bà Merkel bày tỏ Đức luôn nỗ lực giúp Ukraine duy trì vai trò là điểm trung chuyển khí đốt của Nga. Đáp lại, ông Morawiecki cho rằng bất chấp việc đường ống Nord Stream 2 được vận hành, việc đảm bảo nguồn khí đốt vẫn được vận chuyển qua Ukraine sẽ giúp châu Âu giảm nguy cơ bị Nga tống tiền. Về cuộc tranh cãi kéo dài giữa Ba Lan với Liên minh châu Âu xoay quanh các vấn đề độc lập tư pháp, quyền tự do báo chí và quyền của người LGBT, bà nhấn mạnh, Đức luôn có quan điểm rõ ràng rằng các vấn đề pháp quyền nên được giải quyết thông qua các cuộc đàm phán. Giải quyết mọi việc bằng các phiên tòa luôn là giải pháp ở một quốc gia có pháp quyền, nhưng theo tôi, chính trị còn hơn cả việc ra tòa. Được biết, Ủy ban châu Âu, cơ quan điều hành EU, đã yêu cầu tòa án cấp cao nhất của khối phạt Ba Lan do phá vỡ độc lập tư pháp của khối. Bà Merkel đã phải đối mặt với những lời chỉ trích rằng vốn dĩ bà đã có thể hành động nhiều hơn để ngăn chặn sự tụt lùi dân chủ ở các nước Đông Âu trong thời gian tại vị. Cuối tuần qua, hàng nghìn người tại khu vực Catalonia ở Tây Ban Nha đã hô vang, ca hát và vẫy cờ khi họ diễu hành qua Barcelona, kêu gọi sự độc lập cho vùng đất này khỏi chính quyền trung ương. Đây là cuộc biểu tình đầu tiên kể từ khi chính phủ Tây Ban Nha ân xá cho 9 cựu lãnh đạo Catalonia đã bị bỏ tù vì cáo buộc kích động cuộc nổi dậy đòi tự trị vào năm 2017, cuộc khủng hoảng chính trị lớn nhất của Tây Ban Nha trong nhiều thập kỷ. Hầu hết những người tuần hành đều đeo khăn che mặt. Cảnh sát cho biết khoảng 108.000 người đã tham gia, trong khi đại diện tổ chức biểu tình đưa ra con số gần 400.000. Nhưng con số này vẫn thấp hơn so với năm 2019, khi khoảng 600.000 người đã xuống đường. Năm ngoái, vùng đất đòi ly khai chỉ có các cuộc biểu tình tỉnh nhỏ, được tổ chức để tuân thủ các biện pháp phòng chống Covid-19. Theo nguồn tin từ Reuters, một số trong số 9 chính trị gia và nhà hoạt động ân xá đã tiếp tục tham gia các cuộc biểu tình hôm thứ Bảy ngày 11 tháng 9. Được biết, vào ngày 11 tháng 9 năm 1714, quân đội Catalan đã thất bại trước vua Philip V thuộc vương triều Bourbon, khiến xứ Catalonia chính thức gia nhập Tây Ban Nha. Mặc dù thực tế đây là ngày đánh dấu khu vực này không còn là một vùng đất độc lập, nhưng người dân Catalonia vẫn xem 11 tháng 9 là ngày quốc khánh cho đến tận ngày nay. Và trong suốt thập kỷ qua, cứ đến ngày 11 tháng 9, người dân khu vực này lại xuống đường biểu tình đòi độc lập. Nhà hoạt động văn hóa Jordi Cuixart cũng là một trong những người bị chính quyền Tây Ban Nha bắt giam, đã kêu gọi đám đông tiếp tục đấu tranh giành độc lập. Các cuộc biểu tình mới nhất diễn ra vào thời điểm căng thẳng giữa khu vực Catalonia và chính quyền Tây Ban Nha đã giảm hơn so với những năm trước, khi chính quyền trung ương và khu vực ủng hộ đối thoại bất chấp quan điểm đối lập về độc lập của họ. Các chính quyền trung ương và khu vực dự kiến sẽ gặp nhau vào tuần tới tại Barcelona để nối lại các cuộc đàm phán về xung đột chính trị của Catalonia, vốn đang bị đình trệ kể từ tháng 2 năm 2020. Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez vẫn chưa xác nhận liệu ông có tham dự hay không, và cuộc đàm phán có nguy cơ chẳng đi đến kết quả nào, trong bối cảnh lại có một bất đồng mới nhen nhóm liên quan đến việc xây dựng sân bay tại Barcelona, thủ phủ và cũng là thành phố lớn nhất của Catalonia, đồng thời là thành phố lớn thứ nhì tại Tây Ban Nha.
Trong một thông tin đáng chú ý khác, Thủ tướng Haiti Ariel Henry đã ký một thỏa thuận chính trị vào thứ Bảy 11 tháng 9 với phe đối lập và các tổ chức dân sự để thành lập một chính phủ hiệu quả khi đất nước quay cuồng với cả khủng hoảng chính trị và thiên tai. Việc ký kết diễn ra gần 2 tháng kể từ khi Tổng thống Jovenel Moïse bị ám sát và 1 tháng sau khi trận động đất mạnh 7,2 độ Richter tấn công hòn đảo khiến hơn 2.000 người thiệt mạng. Về cá nhân Thủ tướng Henry, Reuters cho biết trưởng công tố viên của Haiti đã mời gặp ông Henry vào tuần tới để giải thích lý do tại sao ông Henry lại nói chuyện với một trong những nghi phạm chính trong vụ ám sát cựu Tổng thống Jovenel Moïse vào đêm xảy ra tội ác. Trong cuộc họp báo một ngày sau khi lời mời từ trưởng công tố viên gửi đến, Thủ tướng Henry nói rằng những hành động tạo ra sự nhầm lẫn và ngăn cản công lý không thể xảy ra và những người đứng sau vụ ám sát ông Moïse sẽ bị trừng phạt. Kể từ sau khi Tổng thống Moïse bị bắn tử vong vào ngày 7 tháng 7, các cường quốc phương Tây đã khuyến khích Haiti, quốc gia nghèo nhất ở châu Mỹ, bầu một ban lãnh đạo mới càng sớm càng tốt để mang lại tính hợp pháp dân chủ cho chính phủ. Được biết, các cuộc bầu cử tổng thống và quốc hội sẽ diễn ra vào tháng 9 này. Chuyển sang tình hình về công tác phòng chống dịch của các nước trên thế giới. Vào cuối tuần qua, tại thành phố Toulouse của Pháp, đã xảy ra một cuộc xung đột với nhóm biểu tình trên đường phố, khiến cho cảnh sát phải can thiệp và dùng bình xịt hơi cay để giải tán. Theo lời kể từ nhân chứng và từ video quay lại cho thấy, trong lúc nhóm người biểu tình đang tuần hành trên đường phố Toulouse, thì một nhóm không rõ danh tính tấn công người biểu tình bằng gậy. Nicolas Mercier từ Horizon Press, người quay được khoảnh khắc ẩu đả, nói với Reuters rằng những người biểu tình tỏ ra bất ngờ trước vụ tấn công, khiến ít nhất 3 người bị thương, một người được lính cứu hỏa đưa đến bệnh viện. Được biết, những người biểu tình đã tuần hành để lên án các thẻ y tế chứng nhận tiêm chủng và kết quả âm tính. Theo quy định của chính quyền Pháp, kể từ đầu tháng 8, người dân phải xuất trình thẻ sức khỏe để được phép vào rạp chiếu phim, nhà hàng, phòng tập thể dục hoặc bảo tàng. Bộ Nội vụ Pháp cho biết khoảng 121.000 người đã tham gia các cuộc biểu tình trên khắp đất nước vào hôm thứ Bảy 11 tháng 9. Còn ở Vương quốc Anh vào Chủ nhật 12 tháng 9, Bộ trưởng Y tế nước này Sajid Javid cho biết ông không mong đợi đất nước phải chứng kiến thêm bất kỳ cuộc đóng cửa nào để chống lại cuộc khủng hoảng Covid-19. Và việc sử dụng hộ chiếu vaccine để cho phép mọi người tham dự các sự kiện lớn vẫn chỉ là một biện pháp dự phòng. Ông Javid trả lời trong một cuộc phỏng vấn rằng, dẫu biết là sẽ vô trách nhiệm đối với toàn thế giới nếu loại bỏ biện pháp khóa cửa đất nước khỏi kế hoạch chống dịch, nhưng ông lưu ý rằng không biết làm thế nào để tiến hành thêm một đợt đóng cửa khác nữa. Theo Reuters, Anh là một quốc gia có tỷ lệ tử vong do Covid-19 cao nhất trên thế giới, cũng như đã chứng kiến số trường hợp mắc bệnh tăng cao trong vài tháng qua sau khi nới lỏng các hạn chế vào tháng 7. Thời điểm đó cũng là lần đầu chính phủ Anh đặt cược vào vaccine để bảo vệ người dân trước Covid-19. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!